Xin chào các bạn, hôm nay Trẻ Tự Nhiên xin giới thiệu với các bạn một bộ tài liệu hướng dẫn chẩn đoán và điều trị bệnh theo y học cổ truyền, kết hợp y học cổ truyền với y học hiện đại theo quyết định số 5013 quyết định Bộ Y tế ngày 01 tháng 12 năm 2020 của Bộ Y tế. Sau đây là phần giới thiệu bệnh đau dây thần kinh mạc. Bệnh dây thần kinh mạc hay là khẩu nhẫn A tòa. Dây thần kinh mạc hay dây số 7 là dây hỗn hợp có đầy đủ chức năng của một dây thần kinh ngoại vi, vận động, cảm giác, thực vật, dinh dưỡng và phản xạ. Khi tổn thương dây thần kinh mạc, liệt mạc trung ương và liệt mạc ngoại biên đều gây ra mất hoặc giảm vận động các cơ bám da mạc và da cổ. Bệnh dây thần kinh số 7 nằm trong trúng phân kinh lạc của y học cổ truyền với bệnh danh khẩu nhẫn hoa tà, miệng và mắt méo lệch, sẽ tương ứng với các triệu chứng của liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên. Theo y học hiện đại có rất nhiều nguyên nhân gây liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên. Một là do lạnh, hai gặp nhất chiếm tới 80% nguyên phát, thường sau người bệnh bị nhiễm lạnh, và hai xảy ra vào ban đêm. Chỉ có liệt mạc đơn thuần, không có dấu hiệu thần kinh khác, do viêm nhiễm, viêm nhiều rễ dây thần kinh, viêm dây số 7, viêm tai, xương chủm, zona, hạch gối. Do các tổn thương nền sọ, vỡ nền sọ gây vỡ xương đá, tai biến sản khoa do forceps, do khối u gáp cầu tiểu não, u dây thần kinh số 7, u tai, xương chủm, u độc nền sọ, u cánh nhỏ xương bướm. Chẩn đoán xác định liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên: miệng méo và bên lành, lệch nhân trung về bên lành, mắt quạt, mờ nếp nhang trắng, mắt quạt mờ rãnh mũi, má bên liệt. Dấu hiệu xô quy dương tính, dấu hiệu Chapel dương tính. Ngoài ra, người bệnh có thể có một số triệu chứng khác: khô mát hoặc chảy nước mắt, giảm vị giác 2/3 trước lưỡi, giảm tiết nước bọt, cảm giác đau vùng sau tai. Nguyên nhân và cơ chế sinh bệnh theo y học cổ truyền. Nguyên nhân chính gây chứng khẩu nhẫn o tà là ngoại nhân do phong hàn, phong nhiệt tà. Bắt nộ ngoại nhân do các sang chấn ở đầu gây ứ huyết ở kinh lạc. Phong hàn hay phong nhiệt tà thừa lúc chính khí hư tổn, việc ngoại bắt cố xâm phạm vào các kinh dương ở mạc, các sang chấn gây ra huyết ứ ở kinh lạc, dẫn đến sự lưu thông khí mất bình thường, khí huyết không được điều hòa, kinh căn thiếu dinh dưỡng không co lại được mà gây ra nên bệnh. Các thể lâm sàng và điều trị bằng y học cổ truyền. Với mẫu thể lâm sàng tùy từng tình trạng bệnh lý của người bệnh, thầy thuốc kê đơn bài thuốc cổ phương, bài thuốc đấu pháp lập phương, bài thuốc nghiệm phương để gia giảm thành phần khối lượng các vị thuốc cổ truyền, hoặc kê đơn các thành phần thuốc cổ truyền thuộc dược liệu cho phù hợp với chẩn đoán. Thể phong hàn ở kinh lạc thường gặp trong liệt dây thần kinh số 7 do lạnh. Triệu chứng sau khi bị lạnh xuất hiện: miệng méo, mắt nhắm không kín, khó thở, lửa, huýt sáo, ăn uống nước trào ra bên liệt, nhân trung lệch về bên lành, nếp nhăn trắng và rãnh mũi, má mờ, quạt mắt bên liệt. Toàn thân có biểu hiện sợ gió, sợ lạnh, gai rát, rêu lưỡi, trắng mỏng, mạch phù, khẳng. Chẩn đoán bất cương, biểu thực hàn, chẩn đoán kinh lạc, bệnh tại các kinh dương trên mạc, chẩn đoán nguyên nhân là do phong hàn. Pháp điều trị: khu phong, tán hàn, ôn kinh hoặc lạc. Điều trị bằng thuốc cổ phương, đại tầng giao thân, khương mạc, khương hoạt 8g,
bạch thược 8g, độc hoạt 8g, xuyên khung 8g, tần dao 8g, đặng sâm 12g, bạch chỉ 8g, bạch linh 8g, cam thảo 6g, ngưu tắc 12g, bạch trục 12g, tục địa 12g, đương quy 8g, hoàng cầm 8g. Sắc uống ngày một thân chia 2 lần. Đấu pháp lập phương, lựa chọn các vị thuốc thuộc nhóm thuốc theo pháp điều trị. Nghiệm phương gồm có quế chi 6g, cỏ xước 12g, cá đầu ngựa 12g, hương phụ 6g, kê quyết đàn 12g, trần vị 6g, bạch chỉ 10g, kinh giới 10g. Sát ngày một thân, uống 2 lần. Điều trị không dùng thuốc. Một là châm cứu, châm tả các huyệt tại chỗ: huyệt ế phong, nghinh hương, đồng tử liêu, địa thương, dương bạch, giáp sa, ngư yêu, nhân trung, huyền liêu, thừa tương. Toàn thân: huyệt bách hậu, phong trì, hợp cốc, bên đối diện. Liệu trình: lưu kim 20 đến 30 phút trên lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày cho một liệu trình. Các kỹ thuật châm như điện châm, điện mẫn châm, ôn điện châm, ôn châm. Liệu trình: lưu kim 20 đến 30 phút trên lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày cho một liệu trình, hoặc cái chỉ vào các huyệt nghinh hương, huyền liêu. Đồng tử liêu, địa thương, dương bạch, giáp sa, phong trì, hợp cốc, bên đối diện. Tùy tình trạng bệnh lý của người bệnh, thầy thuốc chọn công thức huyệt cái chỉ phù hợp. Mỗi lần cái chỉ có tác dụng khoảng 7 đến 15 ngày tùy loại chỉ. Sau thời gian tự tiêu của chỉ, có thể thực hiện liệu trình tiếp theo: xoa bóp bấm huyệt. Các thủ thuật xoa dai, miết, véo, bóp các cơ vùng đầu, mặt, cổ, ấn, bấm huyệt giống như châm. Xoa bóp 30 phút trên lần trên ngày. Một liệu trình điều trị từ 15 đến 20 ngày. Thủy châm sử dụng các thuốc theo y học. Y lệnh có chỉ định tiêm báp vào các huyệt như điện châm, ngày một lần, mỗi lần 2 đến 3 huyệt. Một liệu trình từ 15 đến 20 ngày. Tùy trường hợp cụ thể, người thầy thuốc lựa chọn phù hợp với chẩn đoán. Thể phong nhiệt thường gặp trong liệt dây thần kinh số 7 do viêm nhiễm. Triệu chứng: miệng méo, mắt nhắm không kín, khó thổi lửa, quýt sáo, ăn uống nước trào ra bên liệt, nhân trung lại vì bên lành, nếp nhang trán và rãnh mũi, má mờ hoặc mắt bên liệt. Toàn thân có biểu hiện sốt, sợi gió, tiểu tiện vàng, đại tiện táo, chắc lưỡi đỏ, rêu lưỡi vàng, mạch phù sắc. Chẩn đoán: Bắc cương, biểu thực nhiệt. Chẩn đoán: kinh lạc, bệnh tệ cấp kinh dương trên mạc. Chẩn đoán nguyên nhân là do phong nhiệt. Về pháp điều trị: khu phong, thanh nhiệt hoặc huyết. Về phương điều trị bằng thuốc gồm có nghiệm phương: kim ngân hoa 16g, xuyên khung 12g, bồ công anh 16g, đăng sinh 12g, thổ phục linh 12g, ngưu tắc 12g, cá đầu ngựa 12g, trần bì 8g. Sắc uống một thân, ngày chia 2 lần. Đấu pháp lập phương, lựa chọn các vị thuốc, các nhóm thuốc theo pháp điều trị. Điều trị không dùng thuốc gồm có châm tả các huyệt tại chỗ, giống thể phong hàn vào kinh lạc. Về toàn thân gồm huyệt bách hậu, phong trì, hợp cốc, khúc trì, nội đình. Liệu trình: lưu kim 20 đến 30 phút trên lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày cho một liệu trình, không châm khi có tổn thương trên da. Các phương pháp điều trị khác như điện châm, điện mẫn châm, cái chỉ, xoa bóp bấm huyệt, thủy châm, giống thể phong hàn vào kinh lạc. Chú ý: tổng số liệu trình điều trị có thể thay đổi tùy tình trạng bệnh lý của mỗi người bệnh. Thể quý cớ thường gặp trong liệt dây thần kinh số 7 do chấn thương như sao ngã, sau phẫu thuật vùng ta, vùng xương chậm, nhổ răng hoặc khối u. Triệu chứng: sau săn chấn xuất hiện miệng méo, mắt nhắm không kín, khó thổi lửa, quýt sáo, ăn uống nước trào ra bên liệt, nhân trung lệch về bên lành, nếp nhang trán và rãnh mũi, má mờ hoặc mắt bên liệt, lưỡi có điểm ứ huyết, mạch sáp. Chẩn đoán Bắc cương, biểu thực. Chẩn đoán kinh lạc, bệnh tạng cấp kinh dương trên mạc. Chẩn đoán nguyên nhân, bắt đầu bệnh nhân. Pháp hoạt huyết, tiêu ứ, hành khí. Phương thuốc điều trị gồm có cổ phương, tứ vật, đầu hồng.
xiên không 12g, bạch thực 12g, tộc địa 12g, đương quy 12g, hầm hoa 8g, đầu nhân 10g, sát ngày một thân chia 2 lần. Đấu pháp lập phương lựa chọn các vị thuốc thuộc các nhóm thuốc. Pháp điều trị: nghiệm phương, đăng sâm 12g, chỉ sắc 8g, xiên không 12g, út kim 8g, ngưu tắc 12g, tô mộc 10g, hương phụ 10g, trần bì 10g. Sát ngày một tháng chia 2 lần. Điều trị không dùng thuốc, gồm có châm tả các huyệt tại chỗ toàn thân giống thể phong hàn và châm thêm huyệt hải, túc tam tí 2 bên. Liệu trình 20 đến 30 phút trên lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày cho một liệu trình. Các phương pháp điều trị khác giống thể trúng phong hàn vào kinh lạc. Kết hợp điều trị y học hiện đại. Nguyên tắc điều trị: điều trị tùy nguyên nhân, điều trị cụ thể, điều trị bằng thuốc phối hợp các nhóm thuốc sau: tăng dẫn truyền thần kinh, tái tạo bao myelin, vitamin nhóm B liều cao B1, B6, B12. Corticoid, kháng sinh khi có nhiễm khuẩn hoặc kháng virus bị stona. Điều trị không dùng thuốc nên phối hợp với dùng thuốc đeo kính, băng mát, nhỏ mát, nhỏ thuốc vò mát, vật lý trị liệu. Điện di, nivelin, sáng ngán, điện xung giảm xung kích. Thích hồng ngoại, so bóp cơ mặt, vùng liệt, hướng dẫn người bệnh tập nhăn trán, nhíu mày, huýt sáo, phát âm các loại âm P, P, U, I. Trường hợp bị liệt mạc, co cứng, dai dẳng, điều trị không kết quả có thể tiêm cầu quỹ dây thần kinh. Điều trị ngoại khoa: chỉ định phẫu thuật cho liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên trong các trường hợp sau: liệt dây số 7 ngoại biên do lạnh tiến triển ngày càng nặng. Sau điều trị nội khoa và vật lý trị liệu đến ngày thứ 21, lâm sàng vẫn không thấy dấu hiệu hồi phục. Ghi điện thần kinh cơ có mức thoái hóa tới 90%, kèm mất phản xạ nháy mắt, hoặc đến tháng thứ 2 vẫn liệt mạc nặng và điện cơ mất hoạt động điện. Liệt dây số 7 do viêm ta cấp hoặc mãn tính, điều trị bảo tồn trong 4 đến 5 tuần mà không có dấu hiệu phục hồi. Liệt dây số 7 sau mổ ta, cần kiểm tra ống Fallope, nếu có đổi hình thái cần phải mổ lại. Nếu không thấy thay đổi thì điều trị nội khoa, sau 4 tuần không hồi phục thì có thể chỉ định mổ. Liệt dây số 7 ngoại biên do các khối u. Phòng bệnh: tránh nhiễm lạnh, tránh những nơi gió lùa, giữ ấm vùng cổ về mùa đông. Điều trị tích cực bệnh lý viêm tai giữa, viêm tai xương chùm. Video tiếp theo mời các bạn đón xem cách chữa trị bệnh đau dây thần kinh liên trường, hay còn gọi là huyết thống. Nếu thấy video hữu ích, xin các bạn hãy nhấn nút like, chia sẻ và đăng ký. Trẻ Tự Nhiên xin chân thành cảm ơn các bạn.